tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, nhà lãnh đạo quốc tế đầu tiên đến Nga kể từ khi Moscow đưa quân vào Ukraine. Phản ứng của Mỹ và phương Tây về chuyến thăm Nga của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Chuyến thăm này của Chủ tịch Trung Quốc liệu có tạo ra bước ngoặt cho cuộc chiến Nga-Ukraine? Xin chào quý vị. Thưa quý vị, từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 3, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã có chuyến thăm chính thức tới Nga theo lời mời của Tổng thống Nga Vladimir Putin. Và chuyến thăm này thì đã thu hút sự chú ý đặc biệt của cộng đồng quốc tế bởi vì đây là chuyến thăm nó diễn ra ngay sau khi ông Tập Cận Bình được bầu làm Chủ tịch Trung Quốc nhiệm kỳ thứ 3 liên tiếp. Và để hiểu rõ hơn ý nghĩa cũng như là mục đích của chuyến thăm này thì ngày hôm nay chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư, Tiến sĩ Thiếu tướng Lê Văn Cương, Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Chiến lược của Bộ Công an ạ. Xin chào Thiếu tướng Lê Văn Cương và cảm ơn ông đã dành thời gian để trao đổi với khán giả của Đài Truyền hình Nghệ An ạ. Vâng, thưa Thiếu tướng, như chúng ta đã biết là chuyến thăm Nga của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình là một cái chuyến thăm đầu tiên của một nhà lãnh đạo quốc tế đến Nga kể từ khi mà Nga đem quân tới Ukraine. Và đáng chú ý là chuyến thăm này thì diễn ra trong cái bối cảnh quan hệ giữa Nga và Mỹ đang rất là nóng. Trong khi đó thì mối quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc cũng đang nóng dần sau hàng loạt các cái bất đồng gần đây. Vậy thì theo Thiếu tướng, chuyến thăm Nga lần này của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thì đã nói lên điều gì ạ? Đúng chứ đồng chí đã trình bày là tóm tắt. Hơn một năm nay, nước Nga đang bị Mỹ và đồng minh của Mỹ phương Tây bao vây cấm vận và thực hiện trên 12.000 lệnh trừng phạt. Họ quyết tâm bóp chết cái nền kinh tế của Nga, buộc Nga phải rút quân khỏi Ukraine. Nói gì thì nói, trong bối cảnh nước Nga cũng bị cô lập rất lớn trên trường quốc tế. Trong điều kiện đấy, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình quyết định thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước sang Liên bang Nga. Cái điều này nói đến cái gì? Tôi nghĩ rằng ở đây có 3 vấn đề. Một là Trung Quốc, mà trực tiếp là Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, đánh giá rất cao cái vai trò của Nga trong cái cấu trúc quyền lực thế giới hiện nay. Đây là cái nhận thức tôi cho ở tầm cao trí tuệ của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Cho dù hiện nay Nga đang bị bao vây cấm vận trừng phạt, nhưng ông ta định thấy rằng muốn hay không muốn, Nga vẫn là một cường quốc hàng đầu thế giới và có vai trò đặc biệt trong việc giải quyết những vấn đề toàn cầu. Đấy là cái điều thứ nhất mà tôi nghĩ là cái đánh giá cái tầm cao trí tuệ của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, đánh giá vai trò của Nga trong cấu trúc quyền lực quốc tế hiện nay. Cái điều thứ hai muốn nói rằng là cái quan hệ giữa Trung Quốc và Nga đã được thiết lập đến hiện nay là khá ổn định và bền vững. Nếu mà quan hệ song phương này không ổn định, không bền vững thì chắc chắn không có chuyến thăm của Chủ tịch Trung Quốc sang Nga đâu. Trên chuyến thăm này nó chứng tỏ cái điều thứ hai là mối quan hệ giữa Trung Quốc và Nga ổn định bền vững, không có một thế lực nào bên ngoài có thể cản trở cái mối quan hệ này được cả. Đây là điều thứ hai. Cái điều thứ ba tôi muốn nói rằng cái việc Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình quyết tâm sang thăm Nga trong bối cảnh cực kỳ khó khăn, đúng như đồng chí nói, toàn bộ thế giới phương Tây do Mỹ dẫn dắt đang bao vây trừng phạt Nga, và quan hệ giữa Trung Quốc với Hoa Kỳ và các đồng minh của Hoa Kỳ cùng mức thấp nhất ở cái Đông Á hiện nay. Quan hệ giữa Trung Quốc với Mỹ là xấu nhất. Quan hệ giữa Trung Quốc với Nhật Bản cũng không tốt đẹp gì. Quan hệ giữa Trung Quốc với Hàn Quốc, với Australia vân vân. Trong bối cảnh ấy mà Chủ tịch Tập Cận Bình vẫn quyết sang thăm Nga. Cái điều này chứng tỏ rằng là Chủ tịch Tập Cận Bình muốn thể hiện thế giới thấy rằng Trung Quốc là một cường quốc hàng đầu thế giới. Trung Quốc có sức mạnh để đương đầu với tất cả sức ép từ bên ngoài. Là một cường quốc, họ có quyền thiết lập quan hệ cùng quan hệ cùng khác, cho dù nước đấy đang bị lập bởi phương Tây trừng phạt. Tôi cho cái chuyến đi của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sang Nga hiện nay thể hiện 3 cái điều như vậy.
Khi mà theo dõi các cái thông tin liên quan tới cuộc gặp giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Nga Vladimir Putin, thì chúng tôi biết rằng là ông Tập Cận Bình và ông Putin đã trao đổi rất là sâu sắc về quan hệ song phương, rồi hợp tác đa phương, cũng như là bàn về các cái vấn đề mà khu vực và thế giới mà hai quốc gia này cùng quan tâm. Vậy thì theo Thiếu tướng là các cái nội dung chính của cuộc gặp giữa ông Tập và ông Putin thì nó tập trung vào những cái nội dung gì ạ? Trước khi bàn đến cái nội dung mà giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trao đổi với Tổng thống Nga Putin, thì tôi muốn lưu ý với các bạn rằng là chúng ta phải bắt đầu từ cái mục tiêu của chuyến đi này. Một cái sự kiện trọng đại như vậy chắc chắn Trung Quốc và cả Nga cũng cân nhắc rất kỹ về cái mục tiêu một sự kiện quan trọng này. Tôi cho trong bối cảnh cực kỳ khó khăn, phức tạp, trong cái thế giới đầy biến động, gần như là hỗn loạn, Chủ tịch một cường quốc hàng đầu thế giới thăm một quốc gia cũng hàng đầu thế giới đang bị bao vây cấm vận, chắc chắn họ phải có những mục đích nhất. Theo tôi, cái chuyến đi có 3 mục đích. Mục đích thứ nhất, tiếp tục củng cố làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ chiến lược toàn diện giữa Trung Quốc với Nga, điều số 1. Mục tiêu thứ hai là họ chia sẻ những quan điểm, những tư tưởng với nhau về một trật tự thế giới mới. Cái trật tự theo quan điểm của Trung Quốc và Nga, trật tự đa cực. Về vấn đề này, có thể nói Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Nga hoàn toàn thống nhất với nhau ở một điểm. Hai nhà lãnh đạo hai cường quốc này đều thấy rằng Trung Quốc đang chuyển đơn cực sang đa cực, và họ quyết tâm thúc đẩy cái quá trình chuyển từ đơn cực sang đa cực. Vì thế, cái mục tiêu thứ hai trong chuyến đi này là gì? Hai nguyên thủ quốc gia bàn bạc với nhau, thảo luận hợp tác, chia sẻ thông tin, thúc đẩy cái quá trình dịch chuyển từ đơn cực sang đa cực. Đây là mục đích thứ hai. Mục đích thứ ba là chắc chắn hai nhà lãnh đạo sẽ trao đổi với nhau xung quanh cuộc xung đột Nga-Ukraine hiện nay, mà cái mục tiêu chung hai bên thống nhất với nhau, tức là tìm ra một cái giải pháp chính trị để sớm kết thúc cuộc xung đột này, để được mục tiêu cuộc đi thăm Nga của Chủ tịch Tập Cận Bình. Về nội dung, thật ra thì có hai cuộc gặp trực tiếp giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Nga Putin. Tôi cho cái cuộc gặp vào chiều ngày 20 và sau đấy hai người ăn cơm tối với nhau. Cuộc gặp này gặp hoàn toàn riêng của hai nguyên thủ thôi ạ, không có thành viên hai đoàn. Cái cuộc gặp chiều 20 là quan trọng nhất. Đấy là những vấn đề cốt tử bí mật họ trao đổi với nhau vào chiều 20. Còn ngày hôm qua, ngày 21 tháng 3 vừa rồi, hai đoàn của Trung Quốc và Nga đàm phán với nhau và ra tuyên bố chung. Cái tuyên bố chung chúng ta biết rồi. Trong đấy họ thảo luận với nhau. Việc đầu tiên và quan trọng nhất là làm sâu sắc thêm, làm toàn diện và sâu sắc mối quan hệ song phương với Trung Quốc. Chắc chắn trong đấy có vấn đề hợp tác kinh tế. Trong kinh tế chắc chắn có vấn đề năng lượng, vấn đề sử dụng đồng rúp và đồng nhân tệ để chuyển đổi trong quá trình thương mại song phương. Họ bàn với nhau hợp tác về khoa học công nghệ, đặc biệt là công nghệ cao, và chắc chắn là còn có một cái hợp tác về quốc phòng. Cuộc gặp lần này giữa hai nguyên thủ, họ sẽ định dạng cái quá trình hợp tác quốc phòng giữa Trung Quốc và Nga. Cái nội dung thứ hai quan trọng là họ chia sẻ cái quan điểm về một thế giới đa cực, có tiếng nói chung trên diễn đàn quốc tế để thúc đẩy cái quá trình thế giới chuyển từ đơn cực sang đa cực. Cái phần này tôi cho rằng cũng rất quan trọng, chia sẻ quan điểm cùng chung với tầm nhìn. Cả Chủ tịch Tập Cận Bình và cả Tổng thống Nga Putin thống nhất với nhau ở một điểm. Cả hai nguyên thủ đều cho rằng hiện nay Hoa Kỳ và đồng minh của Hoa Kỳ đang tìm mọi cách cản trở sự phát triển của Trung Quốc.
dưới hình thức bao vây, cả về công nghệ, cả về kinh tế, cả về quốc phòng. Ngược lại, Chủ tịch Tập Cận Bình cũng chia sẻ quan điểm với Tổng thống Putin là thông qua cuộc chiến tranh ủy nhiệm Ukraine, Hoa Kỳ muốn làm Nga suy yếu, thậm chí Nga tan rã. Chắc chắn cuộc gặp lần này họ bàn với nhau tìm cách đối phó với áp lực từ Hoa Kỳ và phương Tây. Đến nội dung thứ hai, chắc chắn cái nội dung này sẽ ít thể hiện trong tuyên bố chung. Phần này là phần tôi cho là bí mật giữa hai quốc gia với nhau, hai nguyên thủ với nhau. Phần thứ ba là phần bàn về tìm một giải pháp chính trị để kết thúc cuộc xung đột Nga-Ukraine. Cái vấn đề này chắc chắn cũng chiếm một phần quan trọng trong quá trình thảo luận giữa hai nguyên thủ trong 3 ngày vừa rồi. Cả Nga và Trung Quốc đều chia sẻ một quan điểm chung là cần tiến tới một giải pháp chính trị để chấm dứt xung đột. Cái điều này Trung Quốc ngày 24 tháng 2 vừa rồi đã đề xuất một gói giải pháp 12 điểm. Quan điểm Tổng thống Putin đánh giá cao cái vai trò của Trung Quốc trong việc tham gia vào giải quyết xung đột này. Và trong cái quá trình 3 ngày vừa rồi, họ đã trao đổi với nhau rất nhiều xung quanh những giải pháp sắp tới đây. Làm sao mà nhanh chóng kết thúc cuộc chiến tranh này bằng một giải pháp chính trị thông qua đối thoại. Thì đấy là 3 vấn đề mà họ thảo luận nhau trong 3 ngày vừa rồi. Có thể nói như vậy là nội dung họ bàn bạc với nhau. Thưa Thiếu tướng, là trong một số nguồn tin thì họ cho biết là Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thì dự kiến sẽ có một cái cuộc đối thoại trực tuyến với Tổng thống Ukraine Vladimir Zelensky sau cái chuyến thăm Nga. Vậy thì đây sẽ là một cái cuộc đối thoại đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo kể từ khi mà cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine nổ ra vào tháng 2 năm ngoái. Thiếu tướng có nhận định gì về cái cuộc đàm thoại này ạ? Đúng là sẽ có một cuộc điện đàm giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình với Tổng thống Ukraine Zelensky. Về vấn đề này thì tôi xin lưu ý các bạn là Trung Quốc có quan hệ với Nga gắn bó rất tốt đẹp, ổn định, như ta đã trao đổi với nhau. Đồng thời Trung Quốc cũng có quan hệ hữu nghị tốt đẹp với Ukraine. Giữa Trung Quốc và Ukraine không có vấn đề gì cả, và họ hợp tác với nhau có kết quả về kinh tế. Cho nên trong điều kiện ấy, Trung Quốc, Chủ tịch Tập Cận Bình với tư cách là người đã hòa giải thành công mối quan hệ giữa Ả Rập Xê Út và Iran và tiếp tục phát huy cái vai trò của một cường quốc toàn cầu. Sau khi thăm Nga, Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ có một cuộc điện đàm với Tổng thống Ukraine Zelensky. Chắc chắn sẽ có một cuộc điện đàm như vậy. Điều này nói hai điều. Một, nói gì thì nói, quan hệ giữa Trung Quốc với Nga vẫn quan trọng hơn là quan hệ giữa Trung Quốc và Ukraine. Cái chuyện này phải nói khách quan chứ không có gì phải né tránh cả. Nga là một cường quốc toàn cầu. Cho dù quan hệ Trung Quốc với Ukraine tốt bao nhiêu chăng nữa, cũng không thể so sánh quan hệ Trung Quốc với Nga được. Đặc biệt trong bối cảnh đang đối đầu với Hoa Kỳ. Cái điều thứ nhất. Cái điều thứ hai là Trung Quốc trực tiếp Chủ tịch Tập Cận Bình cũng muốn tiếp tục giữ cái mối quan hệ tốt đẹp với Ukraine, ngay cả khi hai bên cuộc chiến tranh xung đột với nhau. Vì thế, sau khi thăm Nga, Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ có một cuộc điện đàm với Tổng thống Ukraine Zelensky. Tôi cho cái lựa chọn như vậy là hợp lý, đúng đắn và thông minh, hoàn toàn cần thiết để nói như vậy. Thưa Thiếu tướng, có một số nhà bình luận quốc tế họ cho rằng là Mỹ và phương Tây thì đang rất là lo ngại rằng là Trung Quốc họ sẽ viện trợ vũ khí cho Nga. Vậy thì ý kiến của Thiếu tướng như thế nào? Ý kiến đồng chí nêu ra là đúng với dư luận phương Tây đấy ạ. Có thể là một năm vừa rồi, thật ra thì không phải dư luận đâu ạ. Tình báo của Hoa Kỳ, tình báo của châu Âu, tình báo phương Tây đang bằng mọi cách để xem cái Trung Quốc có chuyển vũ khí sang tới cho Nga không. Họ làm một năm vừa rồi. Và hiện nay Mỹ phương Tây chưa ra một chứng cứ nào để chứng tỏ rằng Trung Quốc chuyển vũ khí cho Nga cả. Đây là họ, nhưng họ vẫn lo lắng.
cho rằng cái lo lắng của Mỹ phương Tây xuất phát từ cái họ hiểu biết rất nông cạn về Trung Quốc. Hiểu biết Trung Quốc thì không bao giờ có chuyện này xảy ra cả. Từ 24 tháng 2 năm ngoái đến bây giờ, tôi tin rằng Trung Quốc chưa chuyển giao bất cứ một thứ vũ khí nào cho Nga cả. Về sau, Trung Quốc cũng không chuyển vũ khí xạ tương cho Nga, không chuyển cái máy bay không người lái cho Nga. Tại sao như vậy? Cho dù quan hệ Trung Quốc và Nga rất đẹp sau chuyến đi này, nhưng tất cả do lợi ích quốc gia. Tôi cho rằng cái chuyển vũ khí của Trung Quốc cho Nga là một cái vạch đỏ mà Mỹ phương Tây đặt ra, Trung Quốc không thể vượt qua được. Trung Quốc có lấy với Nga, nhưng đồng thời Trung Quốc có lấy với Hoa Kỳ, quan hệ Hoa Kỳ châu Âu chưa? Thưa Thiếu tướng, trong cái khuôn khổ chuyến thăm Nga thì Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Nga Putin đã ký một cái tuyên bố chung kêu gọi giải quyết cuộc khủng hoảng Ukraine. Tuy nhiên trước đó thì chính quyền Mỹ tuyên bố là họ sẽ không chấp nhận bất kỳ một cái lệnh ngừng bắn nào hay là một cái sáng kiến hòa bình nào liên quan tới cuộc xung đột Ukraine được đưa ra sau cái chuyến thăm Nga của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Vậy thì Thiếu tướng đánh giá như thế nào về tiến trình đàm phán hòa bình tại Ukraine? Ở đây có vấn đề đồng chí nêu ra đúng đấy ạ. Trên thế giới hiện nay có nhiều học giả, nhiều chính trị gia đưa rất nhiều cái giải pháp để kết thúc cuộc chiến tranh này. Trong đấy có Trung Quốc, cũng có người đề nghị là hãy tạm thời ngừng bắn theo một cái phương thức của chiến tranh Triều Tiên năm 1950 1953, một bên là Mỹ và Hàn Quốc, bên kia là Triều Tiên và Trung Quốc, dưới sự bảo trợ Liên Hợp Quốc ký một cái hiệp định ngừng chiến với đảo Triều Tiên. Có nghĩa là cuộc chiến bán đảo Triều Tiên chưa kết thúc, chưa có hiệp định mới có một cái đình chiến thôi. Hai bên dừng lại để đỡ đổ máu, để đỡ khổ cho người dân. Và phương Tây thì không chấp nhận cái phương án này là vì họ cho rằng cái phương án đình chiến hoặc thỏa thuận lúc này là làm lợi cho Nga. Nga có điều kiện để tổ chức lại lực lượng và phản kích. Đây là quan điểm phương Tây. Tất nhiên, phía sau đấy còn nhiều vấn đề họ không nói ra. Nhưng mà các học giả khoa học nổi tiếng và khách quan thế giới cũng cho rằng khôn ngoan nhất hay là kết thúc sớm cuộc chiến này. Nhưng hiện tượng theo quan điểm phương Tây là họ không đồng ý. Họ cho rằng làm như vậy là Nga thắng. Thật ra họ không nói ra mục đích của Mỹ phương Tây là bằng mọi cách hỗ trợ Ukraine, buộc Nga bị thất bại ngay trên chiến trường Ukraine. Mà tôi cho cái điều đấy không bao giờ xảy ra cả. Cái cuộc chiến này khó khăn ở 3 vấn đề. Một, tôi cho rằng chắc chắn Nga không bao giờ chịu thất bại ngay chiến trường Ukraine cả. Cái thứ hai, còn vấn đề bất biến là Crimea. Muốn hay không muốn, chiến tranh xảy ra kiểu gì chăng nữa, Crimea vẫn là của Nga chứ không thể lại được. Đó là điều thứ hai. Điều thứ ba, cuộc chiến này đi đến đâu? Thật ra cuộc chiến này là diễn biến như thế nào trong thời gian tới đây chủ yếu do chính quyền Joe Biden quyết định. Chỉ cần chính quyền Joe Biden giảm cái viện trợ vũ khí cho Ukraine thì chắc chắn chính quyền Kiev muốn hay không muốn cũng phải ngồi đàm phán với Nga. Nên rõ ràng cuộc chiến này hiện nay nói như thế nào nằm trong tay phòng một doanh nghiệp rằng chứ không phải đến Kremlin, có thể nói như vậy. Trong khi mà Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thực hiện cái chuyến thăm tới Moscow thì phương Tây đã có hàng loạt các cái động thái cứng rắn đối với cái cuộc chiến ở Ukraine. Ví dụ như là Mỹ thông báo đã duyệt thêm một cái khoản viện trợ an ninh bổ sung trị giá 350 triệu đô la Mỹ cho Kiev, hay là Na Uy thông báo là giao 8 xe tăng Leopard 2 và những cái xe chiến đấu bộ binh Marder của Đức thì đang trên đường tới Kiev. Và 18 nước Liên minh châu Âu thì đã nhất trí là họ sẽ mua chung đạn dược để hỗ trợ Ukraine. Vậy thì theo Thiếu tướng, cái hành động như trên có phải là một cách để Mỹ và các nước phương Tây phản ứng cho cái cuộc thăm của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tới Nga hay không? Thật ra thì
đây cũng không phải là cái phản ứng của chuyến thăm Chủ tịch Tập Cận Bình sang Nga đâu ạ. Nếu Chủ tịch Trung Quốc không thăm Nga trong mấy ngày vừa rồi thì Mỹ và châu Âu NATO vẫn thế thôi ạ. Cái đây nó hoàn toàn không chịu tác động của chuyến thăm của Chủ tịch Tập Cận Bình sang Nga, vì cái ý đồ mục đích của Hoa Kỳ và NATO là cung cấp đầy đủ vũ khí để đánh bại Nga trên chiến trường Ukraine. Nhưng mà thật ra thì Mỹ phương Tây cũng có phần chủ quan. Họ đã 100 lần nói rằng Nga hết vũ khí rồi, nhưng mà họ không hiểu được cái nền quốc phòng quân sự của Nga khủng khiếp lắm, cho nên ý họ là muốn đè bẹp Nga ngay Ukraine, chứ không phải là vì cái chuyện Chủ tịch Tập Cận Bình sang Nga mà có chuyện này đâu ạ. Vâng, thưa Thiếu tướng, vậy thì nếu như mà để nói một cách ngắn gọn nhất thì chuyến thăm Nga của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nó có tác động như thế nào tới cục diện của thế giới? Trước hết, chúng ta phải bắt đầu từ vị trí của Trung Quốc, vị trí vai trò của Trung Quốc, vị trí vai trò của Nga trên thế giới. Chúng ta đang sống trong cái thời đại và ba cường quốc quan trọng nhất là Hoa Kỳ, Nga và Trung Quốc. Có thể nói rằng cái tình thế giới nóng hay nguội, ổn định không ổn định, chủ yếu phụ thuộc vào quan hệ giữa Mỹ với Nga, Mỹ với Trung Quốc. Chúng ta biết rằng ở châu Âu Đại Tây Dương, toàn bộ cái tình châu Đại Tây Dương và Ukraine này là do mối quan hệ giữa Mỹ với Nga. Còn lại cái phần châu Á Thái Bình Dương này là mối quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc. Ba quốc gia này có vai trò chi phối tiến trình phát triển thế giới, để nói như vậy. Vì thế, cái chuyến thăm của Chủ tịch Tập Cận Bình sang Nga nói gì thì nói cũng tác động rất lớn trên tình hình thế giới. Cái điều thứ nhất, nó khẳng định một điều, chuyến thăm này khẳng định điều gì? Thế giới đang chuyển dần từ đơn cực sang đa cực. Nghĩa là chúng ta đang sống trong thời đại mà hình thành bắt đầu hình thành hai khối rõ ràng. Nói gì thì nói, một cái khối trung tâm là Trung Quốc và Nga, đối địch một khối khác là Hoa Kỳ với các nước Tây. Cuộc thăm này nó khẳng định một lần nữa cái nhận thức thống nhất của Trung Quốc và Nga về trang thế giới mới. Cái điều thứ nhất, có truyền thông điệp của toàn bộ toàn cầu như vậy. Cái điều này quan trọng dẫn đến cái điều thứ hai, tác động cả nước trung bình và nước nhỏ, các nước đang phát triển. Như vậy, họ phải điều chỉnh chính sách. Trong 193 quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc, chỉ có 141 quốc gia là đồng tình theo Mỹ trừng phạt thôi ạ. Như vậy còn đến 50 mấy quốc gia không trừng phạt Nga. Hơn nữa, nói gì thì nói, Nga không phải là bị cô lập, còn Trung Quốc là khổng lồ, còn Ấn Độ, còn 4-50 quốc gia ở châu Phi, ở Mỹ Latin vẫn ngấm ngầm ủng hộ Nga. Trong cơ thể này, Nga không hoàn toàn không bị cô lập trên thế giới này. Vì thế, thế giới thấy rằng hai cường cuộc kháng đấu thì bắt tay với nhau, Trung Quốc và Nga, để đối đầu với Mỹ. Trước một cái bối cảnh thế giới đối đầu hai khối vậy, thì buộc các nước nhỏ, các nước trung bình, các nước đang phát triển phải điều chỉnh chính sách. Mà khôn ngoan nhất trong bối cảnh này là không nên đứng về một phía nào cả, nên đứng trung gian trên cơ sở luật pháp quốc tế. Cho nên chuyến đi này nó gửi một thông điệp đến toàn thế giới, một cái thông điệp để các nước đang phát triển, các nước trung bình, các nước nhỏ, hãy lựa chọn chính sách hợp lý, cân bằng cho hai bên. Đấy là cái thông điệp thứ hai của chuyến đi này. Cái thông điệp thứ ba tôi cho là quan trọng. Cái chuyến đi này muốn gửi một thông điệp đến Hoa Kỳ. Cái thời kỳ Hoa Kỳ muốn làm gì thì làm đã qua rồi. Một mình Hoa Kỳ cộng với đồng minh phương Tây không có khả năng với trọng đại của thế giới, không có khả năng giải quyết những điểm nóng của mình. Nếu không có Trung Quốc và Nga
không bao giờ giải quyết được chiến tranh hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên cả. Không có Trung Quốc và Nga không bao giờ giải quyết được chiến tranh hạt nhân của Iran cả. Không có Trung Quốc và Nga không bao giờ giải quyết những vấn đề nóng bỏng Trung Đông, Bắc Phi cả. Cái thông điệp mới thứ ba này gửi đến Hoa Kỳ và đồng minh phương Tây rằng là gì? Trong bối cảnh hiện nay, con đường hợp lý nhất, khôn ngoan nhất, tôn trọng nhau để hợp tác với nhau để giải quyết những vấn đề trọng đại của thế giới, đồng thời bảo vệ lợi ích của mình. Đây là cái thông điệp kết quả chiến này đối với thế giới. Tôi nói như vậy. Vâng. Rất là cảm ơn những cái chia sẻ vừa rồi của Thiếu tướng Lê Văn Cương dành cho khán giả của NTV. Và thưa quý vị, tới đây thì chương trình xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Quý vị có thể theo dõi lại chương trình trên website Truyền hình Nghệ An, trên fanpage Truyền hình Nghệ An hoặc là trên kênh YouTube Nghệ An TV. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.